Xin chào các cô nàng đẹp gái và các anh chàng khéo tay. Hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục làm hóa đồng tiền, nhưng không phải là từ giấy mỹ thuật như tuần trước nữa, mà chúng ta sẽ thử làm hóa đồng tiền với giấy nhún các bạn nha. Bảo đảm là siêu nhanh, siêu dễ và ai cũng có thể làm được. Và bây giờ chúng ta sẽ tới phần nguyên liệu chính của ngày hôm nay luôn ha. Ở phần nguyên liệu thì các bạn để ý Mimi có vẽ lại hình dáng cánh cũng như cái khoảng cách giữa các cánh với nhau. Các bạn để ý nha. Nếu như clip quay có quá nhanh thì các bạn có thể qua fanpage của Hoa Giấy shop để xem lại hình ảnh mình đăng trên đó nha. Phần nhị xanh có một câu thần chú rất là đơn giản, đó là kéo dáng, gập đôi và cắt nhỏ. Các bạn cùng làm với Wendy nha. Cánh nhọn ở bên trong thì chúng ta sẽ cắt một dải giấy với kích thước như thế này nha. Sau đó chúng ta sẽ kéo dáng, lặp lại và cắt nhọn nha các bạn. Hôm nay thì chúng ta sử dụng cây uốn cánh để tạo dáng cho cánh hoa đồng tiền. Các bạn nào không có cây uốn cánh này thì các bạn có thể vẫn sử dụng kéo để có thể vuốt cánh hoa cong tự nhiên hơn đó. Về cách cắt cánh hoa đồng tiền thì có phần tương tự giống như cách cắt cánh hoa của hoa cúc, họa mi. Nếu các bạn nào mà muốn chi tiết hơn thì có thể xem lại clip về hướng dẫn hoa cúc, họa mi nha.
không thì các bạn dùng kéo để tỉa cái đầu răng cưa nha. Dán cái lớp cánh nhọn bên trong thì các bạn để ý là một dải chúng ta sẽ dán cúc vào trong và một dải chúng ta sẽ dán theo hướng chiều hướng cong ra bên ngoài nha. Tiền thì các bạn nhớ là dán so lên với nhau nhé.
câu hỏi gì thì các bạn có thể để lại ở phần comment bên dưới hoặc inbox qua fanpage của Hoa Giấy các bạn nha. Và nhớ like, subscribe